Xin kính chào quý bà con, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay, thứ Hai ngày 11 tháng 5 năm 2026, chúng tôi xin gửi đến bà con bản tin cập nhật và phân tích thị trường hồ tiêu mới nhất, với những nhận định chuyên sâu về xu hướng giá trong nước và thế giới. Thưa bà con, thị trường hồ tiêu trong nước bước sang tuần giao dịch mới với tâm lý khá tích cực, khi mặt bằng giá tiếp tục giữ vững ở vùng cao. Dù cuối tuần vừa qua giá chưa có nhiều biến động mạnh, nhưng điều đáng chú ý là thị trường vẫn duy trì được trạng thái ổn định và không xuất hiện áp lực giảm sâu. Đây được xem là tín hiệu cho thấy lực đỡ của thị trường hiện nay vẫn khá tốt, đặc biệt trong bối cảnh nguồn cung đang ngày càng thu hẹp. Theo ghi nhận từ nhiều vùng trồng trọng điểm, sản lượng hồ tiêu năm nay giảm đáng kể do ảnh hưởng của thời tiết bất lợi kéo dài trong giai đoạn ra hoa và nuôi trái. Không chỉ riêng Việt Nam, nhiều quốc gia sản xuất lớn trên thế giới cũng đang đối mặt với tình trạng sản lượng suy giảm, khiến nguồn cung toàn cầu trở nên hạn chế hơn so với các năm trước. Chính yếu tố này đang góp phần hỗ trợ giá tiêu duy trì xu hướng tăng bền vững trong thời gian gần đây. Ở thị trường nội địa, mặt bằng giá hiện nay vẫn bám chắc trên ngưỡng 140.000 đồng một ký tại nhiều địa phương trọng điểm. Đáng chú ý, lực mua từ doanh nghiệp và thương lái vẫn duy trì ổn định, cho thấy nhu cầu gom hàng phục vụ xuất khẩu vẫn còn khá tốt. Trong khi đó, nhiều nông hộ hiện có xu hướng giữ hàng chờ giá cao hơn, thay vì bán ra ồ ạt như trước. Điều này giúp thị trường hạn chế áp lực nguồn cung ngắn hạn và tạo nền tảng cho giá tiếp tục đi lên trong thời gian tới. Đối với hoạt động xuất khẩu, giá tiêu xuất khẩu của Việt Nam hiện vẫn đang trong trạng thái đi ngang suốt khoảng 2 đến 3 tuần gần đây. Đây là biểu hiện cho thấy doanh nghiệp xuất khẩu vẫn đang quan sát thêm diễn biến của thị trường thế giới trước khi thiết lập mặt bằng giá mới. Tuy nhiên, việc giá xuất khẩu giữ ổn định trong bối cảnh nguồn cung hạn chế cũng là tín hiệu khá tích cực đối với toàn ngành hồ tiêu. Trên thị trường quốc tế, giá hồ tiêu tuần này nhìn chung không biến động mạnh. Tuy nhiên, mặt bằng giá thế giới vẫn duy trì ở mức cao. Đặc biệt là Malaysia tiếp tục giữ vai trò dẫn dắt xu hướng giá toàn cầu. Điều này phản ánh cán cân cung cầu quốc tế hiện vẫn nghiêng theo hướng hỗ trợ giá. Theo đánh giá trong ngắn hạn, khả năng giá tiêu tiếp tục nhích tăng trong tuần mới là hoàn toàn có cơ sở. Tuy nhiên, đà tăng nhiều khả năng sẽ diễn ra theo hướng chậm nhưng bền vững, thay vì tăng nóng đột biến như các giai đoạn trước đây. Đối với bà con nông dân, đây là thời điểm cần theo dõi sát diễn biến thị trường để có kế hoạch bán hàng hợp lý. Việc chia nhỏ lượng hàng bán ra theo từng nhịp tăng sẽ giúp tối ưu lợi nhuận và hạn chế rủi ro khi thị trường xuất hiện biến động bất ngờ. Nhìn chung, thị trường hồ tiêu hiện nay vẫn đang vận động theo xu hướng tích cực, với nền giá cao và lực hỗ trợ khá vững từ yếu tố nguồn cung hạn chế. Đây được xem là cơ sở quan trọng để kỳ vọng thị trường tiếp tục duy trì xu hướng tăng trong thời gian tới. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua hồ tiêu trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn hồ tiêu của nhà mình nhé. Giá tiêu xuất khẩu Việt Nam. Tiêu đen 500G trên lít, 6.100 đô la Mỹ một tấn. Tiêu đen 550G trên lít, 6.200 đô la Mỹ một tấn. Tiêu trắng, 9.000 đô la Mỹ một tấn. Giá tiêu thị trường thế giới. Indonesia. Tiêu đen, 6.955 đô la Mỹ một tấn. Tiêu trắng, 9.164 đô la Mỹ một tấn. Brazil. Tiêu đen, 6.100 đô la Mỹ một tấn. Malaysia. Tiêu đen, 9.300 đô la Mỹ một tấn. Tiêu trắng, 12.200 đô la Mỹ một tấn. Giá tiêu trong nước cập nhật sáng ngày 11 tháng 5 năm 2026. Đắk Lắk, 143.000 đến 144.500 đồng một ký. Đắk Nông, 142.000 đến 144.000 đồng một ký. Gia Lai, 141.000 đến 142.000 đồng một ký. Phú Yên, 141.000 đến 142.000 đồng một ký.
Con tung 141.000 đến 142.000 đồng một ký. Đồng Nai 144.000 đến 145.000 đồng một ký. Lâm Đồng 144.000 đến 145.000 đồng một ký. Bà Rịa Vũng Tàu 144.000 đến 145.000 đồng một ký. Phú Quốc 140.000 đến 142.000 đồng một ký. Bình Dương 144.000 đến 145.000 đồng một ký. Góc nhìn nhanh thị trường hồ tiêu hôm nay. Thị trường hồ tiêu trong nước tiếp tục vận động theo hướng ổn định. Với mặt bằng giá duy trì vững trên ngưỡng 140.000 đồng một ký tại nhiều vùng trọng điểm. Nguồn cung sau thu hoạch đang dần thu hẹp. Được xem là yếu tố nền tảng quan trọng nhất, góp phần nâng đỡ và củng cố xu hướng tăng của giá tiêu hiện nay. Hoạt động xuất khẩu của Việt Nam vẫn đang trong trạng thái tích lũy và quan sát. Khi doanh nghiệp giữ tâm lý thận trọng trước những biến động của thị trường quốc tế. Trên thị trường thế giới, mặt bằng giá nhìn chung vẫn duy trì ở mức cao. Trong đó Malaysia tiếp tục là khu vực giữ vai trò dẫn dắt xu hướng giá toàn cầu. Với bối cảnh cung giảm trong khi lực cầu vẫn duy trì ổn định. Triển vọng ngắn hạn của thị trường được đánh giá khá tích cực. Và khả năng giá tiêu tiếp tục nhích lên trong tuần mới là hoàn toàn có cơ sở. Bản tin giá hồ tiêu sáng ngày 11 tháng 5 năm 2026 của kênh Miệt Vườn Tây Nam xin được khép lại tại đây. Cảm ơn bà con đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng kênh. Đừng quên đăng ký và theo dõi để cập nhật những thông tin thị trường mới nhất mỗi ngày. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.